Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi bị bệnh tâm thần. Với tôi, thứ gì càng đáng sợ thì càng đẹp. Sau khi tôi vô tình vào phòng livestream tiếng cười cợt và cá cược khắp màn hình, đầu tôi sẽ rơi xuống trong 3 giây nữa. Mà tôi ở trong căn nhà ma. Sắc mặt đỏ bừng nhìn bà Si thân đầy vết máu chảy xước. Anh đẹp trai, có thể thêm WeChat không? Để lộ hốc mắt tối thôi. Bác sĩ lớn trên người chảy đầy máu đen hơi ngừng lại sau đó nhận điện thoại của tôi. Được, nhưng phòng clip của tôi đã nổ tung ngay lập tức. Tên tôi là Vân Tiểu Tiểu, là cô Nhi. Theo thời gian và địa chỉ xem phòng do bên trung gian tôi đến đúng giờ. Không ngờ ở đây đã có mấy chục người đến trước rồi. Trong lòng tôi không có chút bất ngờ nào. Ngôi nhà này nổi tiếng đến vậy, quả nhiên livestream không dễ. Tôi không thể không tiến lên hỏi thăm tình hình. Đại ca, các anh đều là đến xem phòng à? Ngoài việc nói một trong số có một người đàn ông đeo kính, người đàn ông đó nhìn tôi một cái, không nói một lời mà bắt đầu khóc lóc. Người bên cạnh trực tiếp mắng, mày có bệnh à? Mày khóc cái gì hả? Không thể nói. Nếu không tao sẽ rớt mày trước. Tôi ngây ngốc không biết chuyện gì đang xảy ra. Sau đó có một người phụ nữ mặc váy đỏ bước tới. Là người mới phải không? Địa phương quỷ quái này thật kinh khủng. Nhìn nhiều một chút là tinh thần cũng bị ông nhiễm. Cố gắng nhìn càng ít càng tốt. Đừng nói nhiều. Địa phương quỷ quái. Tôi nhìn quanh khu chung cư gọn gàng và sạch sẽ này. Mặc dù xa xôi nhưng cơ sở vật chất vẫn đầy đủ. Yên lặng đứng xa hơn một chút. Những người này có vẻ bệnh còn nặng hơn tôi. Chờ một lát, trung gian đến rồi. Người đó cười và bắt đầu giới thiệu các quy tắc. Chung cư hy vọng của chúng tôi có những căn hộ chất lượng tốt và giá rẻ đến cho mọi người. Có rất nhiều yêu cầu đối với người thuê nhà. Xin các bạn nhất định phải tuân thủ. Đầu tiên, tất cả các bạn đều phải tìm nhà ở chung. Muốn nhận phòng phải có sự đồng ý của bạn cùng phòng. Nếu không chúng tôi sẽ từ chối nhận phòng. Thứ hai, bất kể bạn nhìn thấy gì trong máu, xin hãy bình tĩnh. Thứ ba, không có quái vật trong máu. Nếu có, nhất định là ảo giác của bạn. Báo cáo kịp thời, người trung gian nhìn xung quanh một vòng. Hài lòng nhìn thấy mọi người không có ý kiến gì, chỉ vào máu phía sau lưng. Bây giờ mời các vị bắt đầu chọn phòng đi. Sau khi chọn phòng, bạn có thể trả tiền thuê nhà. Tôi hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng rất nhanh, khoảng không trước mắt bỗng xuất hiện màn hình ảo kỳ lạ. Này, livestream sắp bắt đầu rồi. Lần này xem bọn họ có thể tồn tại được bao lâu không chứ? Tôi cả 3 ngày là toàn diệt. Chung cư hy vọng. Phó bản này đã có 1000 lượt. Hiện tại chưa có ai thông qua. 3 ngày cái gì? Tôi cá chỉ có 3 tiếng. Căn hộ hy vọng toàn là những bác sĩ lớn rất lợi hại. Phó bản này chủ yếu kiểm tra giá trị sợ hãi. Chỉ cần giá trị sợ hãi đạt đến 100, cuộc sống sẽ được thiết lập lại. Bọn họ chết chắc rồi. Màn hình ảo anh một câu tôi một câu, làm tôi hoàn toàn bối rối. Tôi nhìn những người đứng trước cửa căn hộ. Không ai dám bước vào. Vô tri vô giác trời bỗng nhiên bắt đầu mưa. Sao trời mưa thế? Tôi không mang theo ông. Tôi cất bước đi về phía trước. Xin tránh ra một chút. Tôi muốn vào trong để tránh mưa. Không ngờ màn hình ảo lại bắt đầu tranh cái dữ dội. Cái người mới này được quá chứ. Thấy mưa máo cũng không có phản ứng gì. Căn hộ này vừa mở cửa là rớt. Người phụ nữ này chết chắc rồi. Trong sự chú ý của đoàn người, tôi đi đến cửa căn hộ và mở cửa. Một ông lão người dính đầy bùn, không có nửa đầu ngăn tôi lại. Dừng lại. Tôi ngoan ngoãn dừng lại, đưa mắt nhìn ông lão kỳ quái kia. Mặc dù đầu đầy tóc trắng, nhưng khuôn mặt hiền hậu. Chỉ là hình như chân có chút không khỏe. Tuổi lớn như thế này mà vẫn còn làm việc không dễ dàng. Tôi cảm thấy thông cảm cho ông ấy. Tiến lên đỡ. Ông ơi, ông muốn đăng ký phải không? Ông chậm một chút. Đơn đăng ký ở đâu? Để cháu tự đi viết là được. Ông lão sửng sốt. Người phía sau tôi cũng sửng sốt. Màn hình ảo cũng dừng lại. Ông lão chỉ vào căn phòng nhỏ ở cửa. Tôi trực tiếp nhìn thấy một cuốn sách nhỏ ở trên bàn. Tự nhiên đi qua cầm lê. Trong phòng livestream và trong mắt tôi đi qua, bình tĩnh cầm lên một quyển sách ra người. Trên sách còn có rất nhiều móng tay. Nhìn thì thấy nó được cắt ra từ cơ thể con người. Màn hình bình luận bất ngờ. Em, cô ta cũng quá bình tĩnh rồi phải không? Vậy mà cũng không sợ à? Cuốn sổ ra người này và ông lão nửa đầu kia. Từng rất chớt không ít chủ phòng livestream đó. Người mới này có chút thú vị. Hừ, cứ giả vờ đi. Ở đây có rất nhiều thứ ghê tởm. Cô ta không thể cầm cự được lâu. Tôi ký tên, nhìn bìa da trong tay, có vẽ hoa nhỏ và động vật nhỏ. Không nhịn được khen một câu. Cuốn sổ này đẹp lắm. Cháu nhỏ trong nhà ông vẽ cho ông phải không? Ông lão nghiêng nghiêng đầu lại gần tôi. Sau đó mở miệng cười lên. Cháu gái tôi làm cho tôi đó. Cô muốn ở lại đây đúng không? Tầng 18 ánh sáng tốt. Khách trọ cũng tốt. Có thể đến đó sống. Tầng 18. Tôi bất ngờ ngước mắt lên, nghiêm túc đồng ý. Quả nhiên là có quan hệ tốt với nhân viên thì sẽ có lợi cho mình. Thông tin có ích này cứ vậy mà đến ngay lập tức rồi. Chỉ có những bình luận trên livestream phấn khích. Wow, ông lão nửa đầu bảo cô ta lên tầng 18. Đó không phải là vị trí không thể nói sao. Quả nhiên bác sĩ khủng bố đều không có ai có lương tâm. Cô gái này xong rồi, vừa rồi may mắn không bị rớt. Gặp gỡ ông chủ hàng đầu trong căn hộ hớp.
Không thể trốn thoát. Cũng có người đặt câu hỏi trên màn hình ảo. Nếu ông lão nửa đầu này thật sự có ý tốt thì Hoặc sao? Kích hoạt cơ chế sinh tồn. Dù sao đây cũng là lần đầu tiên không có người chết. Những người khác trong khu vực thảm họa này cũng nghĩ đến. Một đám người liền mạch đi thang máy lên lầu. Còn một số người không chen chúc lên kịp, chỉ có thể chờ đợt sau. Tôi bị dồn vào một góc. Đến tầng 18, một đám người lại không có ai đi xuống. Thang máy kêu lê, chưa kịp phản ứng. Một người đàn ông trung niên bên cạnh đẩy tôi ra. Cô đi xuống gõ cửa đi. Tôi ổn định thân thể, đâm vào một cánh cửa. Tay bị chảy xước, trực tiếp chảy máu xuống khuỷu tay rồi rơi xuống xa. Ông bị điên à? Tôi thực sự tức giận, trực tiếp mắng người đàn ông trung niên. Ánh mắt của người đàn ông trung niên kia lóe lên. Trên tay cầm một cái, tôi nhìn qua tưởng là của dưa chuột bị hư hỏng. Trên thực tế, mọi người cũng nhìn thấy đó. Ông ta lấy ra một cây búa sắt. Người đàn ông trung niên chạy về phía tôi. Cũng chính lúc này, cánh cửa đột nhiên mở ra. Một bóng người nhỏ bé mặc một chiếc váy màu hồng xuất hiện sau cánh cửa. Trong khoảnh khắc người trung niên xông tới, những xúc tua đẫm máu khổng lồ đột nhiên xuyên qua ngực trái của người trung niên. Trên xúc tu đó toàn là máu. Trên đó còn có gai nhọn. Người đàn ông trung niên chưa kịp phản kháng đã ngã xuống đất. Tử trạng thê thảm, làm cho mọi người sắc mặt trắng bệch. Nhiều người run rẩy không kiểm soát được. Chỉ số sợ hãi lập tức vượt quá 60. Người trung niên vẫn chưa chết, nhưng chỉ số sợ hãi của ông ta có thể nhìn thấy được đột nhiên tăng lên 99. Cơ thể bắt đầu phát hiện tình trạng tan chảy, da bắt đầu tan chảy ra như xác. Phòng livestream, khán giả xem livestream bắt đầu vô cùng phấn khích. Giá trị sợ hãi 99 bắt đầu sáp hóa rồi. Đến 100 sẽ phân hủy và biến mất. Bác sĩ này là con ma đáng sợ thứ hai trên tầng 18, chưa bỏ qua bất kỳ người chơi nào. Cái người mới đó, lần này không thể trốn thoát được đâu. Tôi cá là cô ta sẽ bị cắt thành 8 khối. Màn hình ảo tranh nhau bỏ phiếu tử thần cho tôi. Mà trong chung cư hy vọng, tôi nhìn cảnh tượng kỳ lạ này, có chút khó hiểu. Cô gái nhỏ mặc váy hồng nhạt kia, không phải chỉ là cầm súng nước bắn người đàn ông trung niên kia vài cái thôi. Người này ngã xuống đất là sao? Bị một đứa trẻ chạm vào đã ngã xuống ăn vạ tại chỗ cũng quá vô sỉ rồi. Tôi không phải là người quản chuyện thiên hạ, nhưng nhìn lại cô gái nhỏ mặc váy màu hồng, da thịt non như một con búp bê, khuôn mặt nhỏ nhắn tinh tế như búp bê bị sốc. Nhìn người đàn ông trung niên, tôi không thể không bước tới gần cô bé. Bình luận trong phòng livestream QA chỉ trợn trừng đôi mắt chỉ còn đồng tử trắng lên nhìn tôi. Chậm rãi cô bé bắt đầu muốn ra tay. Tôi vô tình bắt được xúc tôi trơn trượt như thạch kia. Cúi xuống và ôm đứa bé vào lòng. Phía sau truyền đến tiếng kêu chói tai, rồi lại bị cưỡng ép đè xuống. Màn hình bình luận liên tục được làm mới cũng như bị đóng băng. Tôi ôm cô gái nhỏ và vỗ nhẹ vào đầu cô bé, cực cưng không sợ. Ông chú kỳ quái đó đầu óc có bệnh, không liên quan gì đến em. Chị gái sẽ bảo vệ em. Nghe xong câu này, cảm nhận được sự ấm áp trên đỉnh đầu. QA chỉ có đôi mắt trắng trợn to, không thể tin được nhìn phía trước, trong mắt tràn đầy mờ mịt. Xúc tu kiêu ngạo cũng rơi xuống, mềm mại rơi xuống đất. Một đám người phía sau cũng hoảng sợ, mắt kính trực tiếp rơi xuống. Người phụ nữ áo đỏ miệng mở to có thể nhét vừa cả của trứng gà. Người đàn ông trung niên nằm trên sàn đang dần tan chảy, vào lúc này lại giá trị sợ hãi 100 điểm, biến thành một vũng nước đen bẩn thỉu. Tất cả khán giả trong phòng livestream lúc này đã hoàn toàn im lặng rồi. Làm thế nào mà cô ta có thể đối diện với cái xúc tu mặt trắng bệch giống như xác chết? Cũng gọi được 2 chữ cục cưng à? Người phụ nữ mặc váy đỏ hoảng hốt, run rẩy thốt ra từng chữ. Cô gọi nó là cục cưng à? Giọng cô ta run rẩy, hình như đang cố gắng chịu đựng cái gì đó. Tôi nghi hoặc quay đầu lại nhìn một cái. Người phụ nữ mặc đồ đỏ trong mắt tôi là một cơ thể người màu xám, không nhìn rõ mặt người. Tôi nhận ra sự không thể tin được trong giọng nói của cô ta. Tôi nhận ra hình dáng thật của đứa trẻ này không đẹp như ở trong mắt tôi. Có thể trên mặt có khuyết điểm gì đó, hoặc cũng có thể là có vết bớt xấu xí. Quỷ sắc bén nhìn qua, cô bé chỉ có tròng trắng, thậm chí gần như không có đồng tử. Cũng giống như một cây kim xỏ vào lòng người. Tôi phát hiện cô bé chuyển động, nhìn thẳng vào mắt cô bé. Trong đôi mắt của tôi chỉ nhìn thấy một đứa trẻ có đôi mắt to đang ngấn nước, má hồng như một quả đào. Nội tâm sắp bị dễ thương chết rồi. Bạn nhỏ dễ thương quá, tôi thật sự không nhịn được, bóp bóp mặt Quỷ Á. Bé cưng này thật nhìn chỉ có 4 hoặc 5 tuổi, không gọi là cục cưng thì gọi là gì? Bố mẹ em có ở nhà không? Chị, tôi muốn nói về chuyện đàn ông trung niên kia bắt nạt người khác, nhưng lại phát hiện người đó đã rời đi rồi. Thế là liền đổi lời, chị muốn thuê căn hộ này. Nhà em có nhiều phòng không? Em có thể thương lượng với bố mẹ để chị ở lại không? Quỷ ơi nhìn tôi như cá chớp, sau một hồi lâu, ngắt quãng trả lời, nhưng trong lời có vẻ rất hoài nghi. Chị, muốn ở lại, nhà của tôi à? Tại sao? Mắt tôi sáng lê, kể từ khi mắc căn bệnh kỳ lạ này, tôi không có cách nào để nhận biết người khác bằng ngoại hình, nhưng lại nhận ra rất nhiều nhân tính. Em bé này ngoan quá, cha mẹ chắc không khó để hòa hợp. Tôi ngay lập tức nói những lời ngọt ngào ở ngay bên miệng ra. Bé cưng à, em thật dễ thương, chị gái muốn ở bên em nhiều hơn. Tôi, đáng yêu. Quý A do dự lặp lại, đôi mắt chỉ có tròng trắng nhìn tôi, cố gắng tìm ra dấu vết của việc nói dối. Tôi không nói dối. Tôi thực sự nghĩ cô bé dễ thương. Sau khi nhận ra điều này,
Hành động sau đó của quỷ càng khiến mọi người sửng sốt. Tôi bị bệnh tâm thần. Với tôi, thứ gì càng đáng sợ thì càng đẹp. Sau khi tôi vô tình vào phòng livestream, tiếng cười cợt và cá cược khắp màn hình. Đầu tôi sẽ rơi xuống trong 3 giây nữa. Mà tôi ở trong căn nhà ma. Sắc mặt đỏ bừng nhìn bác sĩ thân đầy vết máu chảy xước. Anh đẹp trai, có thể thêm WeChat không? Để lộ hốc mắt tối thôi. Bác sĩ lớn trên người chảy đầy máu đen hơi ngừng lại một chút. Sau đó nhận điện thoại của tôi. Được, nhưng phòng clip của tôi đã nổ tung ngay lập tức. Xúc tu của quỷ run rẩy một chút, đầu nhọn hung ác không tự chủ thu lại. Cuối cùng trở về trong cơ thể của quỷ bàn tay của cô bé lại biến thành tay người, miệng cong lên, trực tiếp kéo đến tận mang tai. Em tên là Nguyệt Nguyệt, em sẽ đưa chị đi tìm anh trai. Em cũng muốn ở cùng với chị gái. Lời này vừa ra, phòng livestream cô đơn lại bùng nổ. Em, cửa quỷ này lại qua rồi. Đây có thể là tân thủ. Chất lượng tâm lý này cũng quá nghịch thiên rồi. Không phải là đại lão giả vờ Tiểu Bạch chứ. Trên màn hình ảo tràn đầy nghi ngờ về tôi. Nhưng tôi chỉ gật đầu mừng rỡ. Nắm lấy bàn tay nhỏ bé của quỷ cùng nhau bước vào cửa phòng. Nhưng thấy tôi vào, có người trong nhóm 10 mấy người ở bên ngoài kia lại gấp. Một người đàn ông nhỏ bé vội vàng bước vào cửa cùng với tôi. Nhưng ngay khi bước vào cửa đã bị một bóng tối nuốt chửng. Sau khi nghe một tiếng hét, một vũng dầu đen như màu dầu cay chảy ra ngoài. Mọi người dừng lại. Đầy hoảng sợ nhìn cánh cửa phòng đang mở như hố sâu không đáy kia. Nhưng không có một ai dám bước vào. Người phụ nữ váy đỏ đi thẳng vào thang máy, chuẩn bị xuống lầu. Người đàn ông đeo kính mắt không cam lòng cắn răng, cũng chỉ có thể rời đi chọn phòng khác. Trong 10 mấy phút chọn phòng này, số lượng ban đầu 40 đến 50 người, bây giờ gần như giảm đi một nửa. Nhiều người khi chọn phòng đã bỏ mạng dưới tay những chủ nhà khác nhau. Bên tai tôi cũng đồng thời có một giọng nói vang lê. Số người sống sót 25. Tôi bình tĩnh bỏ qua âm thanh này. Từ khi bị bệnh, thính giác của tôi cũng bị ảo giác rất nhiều. Đã quen rồi. Sau khi vào phòng, bên trong là một mảnh đỏ tươi như máu. Mọi thứ đều có màu máu. Quan sát cẩn thận, con có thể nhìn thấy bức tường màu đỏ đang đập nhẹ, hoạt động như thể còn sống. Nếu đây là một người bình thường, vào một căn phòng như thế này sẽ phát điên ngay lập tức. Dắt tay tôi, rụt rè hỏi. Chị ơi, chị có thấy nhà của em đẹp không? Chị có thích không? Nhìn căn phòng lộn xộn, tôi nhíu mày. Bé yêu à, căn phòng này của em không tồi. Khuôn mặt của quỷ lập tức thay đổi. Chị đang nói dối. Ha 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 ha, tôi đã nói người mới không đáng tin cậy rồi. Lật xe rồi, lần này xong đời rồi. Quỷ sẽ bị chọc giận. Đôi mắt quỷ trở nên hung dữ. Bàn tay chống chảy giơ lên, biến thành xúc tua đỏ. Dùng tốc độ như sét đánh chạy ra sau lưng tôi. Một đứa trẻ vạch chân lời nói dối. Tôi xấu hổ ngồi xổm xuống nhặt rác trên mặt đất. Nhưng lại vừa may thoát khỏi sự tấn công của quỷ Bé xin lỗi, chị gái không nên nói dối đâu. Nhưng nhà em có chút lộn xộn. Bố mẹ em chăm sóc em như thế nào vậy? Làm sao có thể bỏ một em bé đáng yêu như vậy ở nhà một mình, làm cho nó trở nên không sạch sẽ như vậy? Xúc tu của quỷ đột ngột dừng lại. Trên khuôn mặt trắng bệch của cô bé hiện lên sắc hồng khả nghi. Bình thường chỉ có em và anh trai. Anh trai lại không thích dọn dẹp. Thì ra là vậy. Người anh trai này cũng quá vô trách nhiệm rồi. Tôi không hài lòng. Anh trai của em không phải thứ tốt lành gì. Lời chửi người của tôi vừa mới xuất khẩu, cánh cửa phía sau lặng lẽ mở ra. Một bóng người màu đen xuất ha. Người mới xong đời rồi. Cô ta mắng Basi mạnh nhất bị người ta nghe thấy rồi. Căn phòng đột nhiên trở nên tối tăm. Vô số khí đen xuất hiện ở đằng sau cánh cửa. Bóng đen cười như không cười nói. Ha ha ha, cô đang mắng tôi à? Theo sau lời nói của hắn, những thứ nhìn giống như thịt kia bắt đầu đập. Thật kỳ lạ, máu đỏ tươi chảy xuống. Màn hình ảo lại lập tức bắt đầu điên cuồng có bình luận chạy qua. Đến rồi, Basi bắt đầu ra tay rồi. Con nói cô ta là đại lão. Cô gái này thật là quá ngu ngốc. Lần đầu tiên gặp Basi đã dám mắng đối phương. Tôi cá là cô ta không chỉ biến thành xác ướp mà cơ thể còn sẽ bị Basi vận thành cặn bã. Nhưng khi khu bình luận đang kích động thảo luận phương thức trước của tôi lại không có gì thay đổi. Trong mắt tôi chỉ là vết dầu bẩn trên tường, vừa dính nhóc vừa chảy xuống vài giọt. Đại ca, anh nói anh không đáng mắng à? Xem phòng anh bẩn thế nào rồi? Phòng như vậy là phòng của người sao? Nếu trẻ con sống ở đây bị bệnh thì phải làm sao? Bóng đen tiếp tục mở miệng có chút khác biệt. Cô đang quan tâm quỷ à? Nó không chết được. Nghe xong lời này, ban đầu tôi chỉ hơi tức giận, bây giờ đã chuyển thành phẫn nộ rồi. Ở đâu có phụ huynh đặt tên như vậy cho con của mình? Hơn nữa làm sao có thể đối xử với con cái của mình như vậy? Anh không phải là kẻ buôn người chứ? Vốn là nghĩ là lần đầu gặp mặt phải giữ chút lịch sự, nhưng bây giờ thật sự không chịu nổi. Tôi từ khi còn nhỏ đã là cô nhi, từng bị bắt nạt, đặc biệt không chịu nổi những chuyện không tốt cho trẻ em. Tôi giận dữ đi qua. Máu đen dính nhớp chảy xuống vừa vặn chảy qua sau chân tôi. Anh có thật sự là người thân của cô bé không vậy? Không phải là anh bắt cóc cô bé đến đây chứ? Tôi tức giận nói không nên lời. Người trước mắt nhìn thẳng vào tôi. Trên mặt vẫn còn đeo một chiếc mặt nạ màu đen. Thật tức giận không chịu nổi mà. Trong nhà còn mang theo những thứ này. Anh giấu đầu hở đuôi. Rốt cuộc anh là ai?
Nói xong tôi liền tháo mặt nạ của hắn ra. Trong khoảnh khắc này, mặt nạ trên người bác sĩ được tháo ra. Bộ quần áo màu đen trên người hắn cũng bị xé rách, để lộ bên trong là xác chết đã bị đốt thành than đen. Trên đó đầy những bùa chú kinh khủng và độc ác. Chỉ nhìn thôi, mắt cũng sắp bị cái loại ác ý ngập trời đó chọc mù. Khu bình luận của phòng livestream càng hỗn loạn. Ôi, mắt tôi đau quá. Không tốt, ác niệm trên người tên bác sĩ này. Sao xem qua phòng livestream mà vẫn còn mạnh như vậy? Chỉ số giám sát của tôi đã tăng lên rồi. Người phụ nữ này bị bệnh à? Làm sao có thể liều lĩnh như vậy? Suýt nữa thì hại chết người rồi. May mà cô ta sắp chết rồi. Khiêu khích lớn như vậy, cổ của cô ta sẽ lập tức bị tên kia vặn xuống. Trong thực tế, bác sĩ thực sự đã bùng nổ. Năng lượng đèn khắp người anh ta như đang trỗi dậy từ vực thẳm. Cả chung cư hy vọng như bị nuốt chửng. Trước mắt chỉ còn lại bóng tối, bên ngoài cửa sổ cũng không có chút ánh sáng nào. Bác sĩ đưa tay chỉ vào tôi. Những ngón tay cằn cỗi đã biến thành một cái liềm khổng lồ treo trên cổ tôi. Tôi nói rồi, mắt nhìn bác sĩ không chớp mắt. Ha ha ha, người mới này bị dọa sợ đến phát ngốc rồi. Tôi đã nói rồi mà, có ai mà không sợ chết đâu. Người mới này cuối cùng không thể giả vờ được nữa. Tôi không thể chờ đợi để xem. Bác sĩ xé xác cô ta ra thành từng mảnh. Nhìn bác sĩ mũi cao, mắt sáng, ngũ quan đẹp đến mức nghịch thiên ở trước mắt. Tôi không tự chủ giơ tay lê, sờ soạng bụng của bác sĩ. Tôi hít một ngụm khí lạnh. Cơ bụng 8 múi. Anh chàng đẹp trai như vậy, thân hình cũng bùng nổ như vậy. Hôm nay tôi thật may mắn. Não bị sắc đẹp làm cho ngây ngốc. Tôi lập tức bật thốt. Anh đẹp trai, thêm WeChat không? Bác sĩ ngây ngốc, màn hình đạn cũng đóng băng, một sự im lặng chớp chốc. Nhưng sau khi trận mưa rào kết thúc, một đợt bình luận mới bùng nổ. Em, cứu mạng. Sao cô ta lại dám nói những lời như vậy với bác sĩ? Giá trị kinh dị của tôi lại tăng thêm nữa rồi. Cô ta là người à? Là người à? Đối mặt với loại cương thi cháy đen như vậy, đầu óc cô ta hỏng rồi à? Phòng livestream thể thốt tôi tìm chết, nhìn chăm chăm vào hình ảnh mong đợi tôi bị chặt đầu, nhưng giây tiếp theo, người đàn ông vốn tràn ngập khí đen lại bất ngờ im lặng một lúc. Một nửa khuôn mặt của hắn bị thổi giữa, nửa còn lại ngũ quan đến mức không giống người thật. Nửa kia lại xuất hiện tia may mắn nhàn nhạt. Hắn thu lưỡi liềm lại, lấy điện thoại ra từ phía sau ra và chuyển sang giao diện quét mã. Phòng livestream hoàn toàn không có âm thanh, chỉ có vô số dấu hỏi và dấu chấm than. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra và thêm WeChat của bác sĩ. Trên mạng không có lừa người. Ai chủ động thì có câu chuyện. Trai đẹp chủ động thì càng có nhiều chuyện hơn. Miệng tôi không nhịn được phát ra tiếng cười. Vừa định nói chuyện, chàng trai đẹp trai lại gần tôi hơn. Cô xác định tôi rất đẹp trai sao? Bác sĩ đẹp trai vừa nói chuyện vừa đưa mặt đến gần tôi. Hai chúng tôi gần như hít thở cùng nhau. Trong mắt tôi, hàng lông mi dài như lông vũ nhẹ nhàng chuyển động. Một đôi mắt đen giống như cặp đá pha lê màu đen hảo hạng. Tôi không khỏi đỏ mặt. Rất đẹp trai. Tôi nhân, cô ta nghiêm túc đấy à? Thật sự cảm thấy bác sĩ đẹp trai, làm sao có thể? Cơ thể bác sĩ đó giống như than cốc. Nhìn một cái, xích nôn luôn bữa tối hôm qua rồi. Tôi muốn hỏi thẳng một chút, nếu không có hy vọng, tôi sẽ cố gắng kiếm tiền. Tôi không muốn lãng phí thời gian chỉ vì cảm xúc nhất thời. Nhưng giây tiếp theo bác sĩ lại đáp, được, tôi cũng muốn biết thêm về cô. Tôi lập tức cười, lúc này Quỷ Oa cũng nhảy ra. Chị ơi, căn phòng chị dọn dẹp thực sự là... Xúc tu đỏ tươi của cô bé nhẹ nhàng xuất ha, rồi dừng lại trước mắt tôi. Nhẹ nhàng ôm tôi một cái. Chị ơi, ngôi nhà này được chị dọn dẹp trở nên thật xinh đẹp. Em rất thích. Chị ơi. Tôi nhìn thấy nụ cười của cô bé, ôm xúc tu của cô bé lại xoa ná. Bàn tay của em cũng rất đẹp, một bàn tay đẹp như vậy, chị gái cũng rất thích. Quỷ Oa hơi ngừng lại, nhưng không có gì xảy ra. Ngoan ngoãn để yên cho tôi sờ. Hơn nữa còn khá tận hưởng. Chị ơi, chị thật sự không sợ em sao? Không sợ đâu, chị còn thích em nữa. Chị chưa bao giờ gặp một đứa trẻ nào đáng yêu như em. Tôi ôm khuôn mặt của Quỷ Oa, chỉ nghĩ cô bé xinh đẹp và dễ thương. Quỷ Oa rất hài lòng đến mức không chịu nổi. Tôi cũng vui, rồi đi dỗ cô bé ngủ. Nhưng khu bình luận lại vô cùng bất mãn với sự nhàn nhã của tôi. Không thể để người mới này kiêu ngạo nữa. Cô ta không có năng lực gì cả, dường như chỉ có nhận thức bị suy giảm thôi. Không phải, chỉ cần nói cho cô ta biết sự thật thôi sao? Sẽ bỏ lớp ngụy trang mà căn bệnh đã cho cô ta sẽ bị dọa đến phát điên. Tôi đã bí mật liên lạc với anh trai đeo kính rồi. Anh ta hứa sẽ thử. Này, có kịch hay để xem rồi. Ngày hôm sau, tôi bị tiếng máy móc đánh thức. Mời các người chơi đến sảnh tập hợp. Chúng tôi sẽ tổ chức tiệc chào đón khách thuê. Tôi bị bệnh tâm thần. Với tôi, thứ gì càng đáng sợ thì càng đẹp. Sau khi tôi vô tình vào phòng livestream, tiếng cười cợt và cá cược khắp màn hình. Đầu tôi sẽ rơi xuống trong 3 giây nữa. Mà tôi ở trong căn nhà ma. Sắc mặt đỏ bừng nhìn bác sĩ thân đầy vết máu chảy xước. Anh đẹp trai, có thể thêm WeChat không? Để lộ hốc mắt tối thôi. Bác sĩ lớn trên người chảy đầy máu đen hơi ngừng lại một chút. Sau đó nhận điện thoại của tôi. Được, nhưng phòng clip của tôi đã nổ tung ngay lập tức. Thức ăn được bày trong đại sảnh. Tôi nhìn quanh một vòng, có khoảng 20 người.
Người phụ nữ mặc đồ đỏ và người đàn ông đeo kính vẫn còn đó. Hôm qua lại có thêm 2 người chết. Chúng tôi vẫn cố gắng hết sức, tốt hơn là ít tiếp xúc với những con ma đó. Mỗi lần gặp chúng đều đưa ra yêu cầu. Không làm được hoặc sợ hãi đều sẽ chết. Lúc này, quản gia của căn hộ xuất hiện. Chúc mừng mọi người đã đến với chung cư hy vọng. Tiếp theo, vì tình cảm giữa những người thuê căn hộ, hy vọng các bạn có thể ghé thăm lẫn nhau. Đừng bao giờ từ chối khách đến thăm. Nếu ảnh hưởng đến tình cảm giữa hàng xóm, quản lý sẽ đuổi các bạn ra ngoài theo quy định. Tất cả người chơi sắc mặt lập tức trắng bệch như xác chết. Tôi bình tĩnh đồng ý, không phải chỉ là xã giao. Mặc dù tôi không thích, tôi vừa định đi, gã đeo kính đột nhiên ngăn tôi lại. Vân Tiểu Tiểu, cô bị suy giảm nhận thức phải không? Vậy thì sao? Tôi muốn nói cho cô biết sự thật. Đừng vì chứng suy giảm nhận thức của cô mà uổng công bỏ mạng. Nơi này căn bản không phải là căn hộ gì cả. Thay vào đó là một thế giới đầy những câu chuyện quỷ quái. Đứa trẻ trong căn phòng mà cô đang ở là quỷ oa, là một con quái vật có xúc tu giết người không chớp mắt. Họ sống với cô chính là vì để cô sáu phạm quy tắc mà ra tay giết cô. Tôi có hơi ngây ngốc, anh ta đang nói cái gì vậy? Tôi muốn phản bác nhưng đột nhiên dừng lại sự cái tên quỷ á bất thường và phản ứng của một số người khi họ bước vào cửa. Đột nhiên có lời giải thích hợp lý, lời anh ta nói là thật. Mắt tôi trở nên nghiêm túc. Người đàn ông đeo kính càng vui vẻ. Tất cả chúng ta đều là người chơi. Những điều đã trải qua trong thế giới khủng bố, tất cả sẽ được livestream cho người xem. Điều kiện thông quan của chung cư này rất khắc nghiệt. Sao nào? Có một liên minh với tôi không? Tôi đã trải qua hơn chục vòng livestream rồi. Là một người chơi lão làng, hoàn toàn có thể giúp cô. Không cần, coi như đây là một trò chơi kinh dị. Tôi cảm thấy một mình càng tốt. Tôi trực tiếp từ chối. Người đàn ông mắt kính ngượng quá hóa ra. Vậy thì cô chết chắc rồi. Cô ở lại căn phòng trên tầng 18, là thứ đáng sợ nhất trong khu chung cư này. Tôi không quan tâm đáp. Thế giới khủng bố thì có làm sao? Quỷ của tôi rất thích tôi. Muốn thông quan hẳn là không khó đâu. Tôi vừa muốn rời đi nhưng lại bị một nam sinh ở nơi khác chạy đến bắt lấy. Cô không được đi. Cái đồ quái vật nhà cô. Cậu làm gì vậy? Chúng tôi ở đây chỉ có một mình, cô không sợ những thứ đó. Cô không phải quái vật thì là cái gì? Cô nói đi, cô có phải là NPC hay không? Tôi sẽ giết cô trước. Nam sinh đã mất trí rồi, cầm một con dao muốn đâm vào bụng tôi. Tôi tưởng mình chết chắc rồi. Một tiếng sệt vang lê, nam sinh kia bị đẩy văng ra. Tôi quay đầu nhìn lại. Là Basi. Nam sinh bị Basi dùng lưỡi liềm tấn công một cái, trực tiếp không còn nữa. Còn lại tôi đỏ mặt quay sang. Anh đến rồi. Basi ra tay giúp tôi đánh người. Có thể là với tôi, nhưng cảnh tượng này lại khiến mọi người kinh ngạc. Trong phó bản này, làm thế nào mà NPC có thể giúp người chơi? Điều này sẽ bị trừng phạt. Quả nhiên trên người Basi xuất hiện lực lượng vô hình, mở ra một vết thương lớn. Xin nữa thì làm đứt tay hắn. Vết thương này ở trong mắt tôi rất rõ ràng. Nhưng tôi vừa định đi về phía hắn, thấy hắn cầm lưỡi liềm, chớp mắt một cái đã biến mất. Chỉ còn lại một giọng nói. Tên tôi là Chu Hàm. Lan đạn liền ồn ào. Đây là yêu nhau rồi sao? Vân Tiểu Tiểu đẹp đến vậy sao? Tôi thậm chí còn chút muốn xít bọn họ một chút. Tôi điên rồi. Tôi nhìn Chu Hàm biến mất, có hơi buồn. Thật là, hắn xấu hổ như vậy làm gì? Nói chuyện với người ta không được sao? Tôi quay đầu nhìn những người chơi khác. Họ nhìn tôi với vẻ mặt hoảng sợ. Đó, thứ lúc nãy là cái gì vậy? Đó là Basi à? Mắt tôi đau quá. Đừng lại đây. Những tiếng xì xào vang lê. Xin những người chơi đừng hoảng loạn. NPC mới sắp xuất ha. Xin bình tĩnh lại tâm trạng, tránh bị hóa xác. Thông báo vừa dứt, màn hình đạn lại phấn khích. Có phải là với bà lão kia sắp đến không? Thật mong chờ, thật mong chờ. Tôi đột nhiên có chút tò mò Vân Tiểu Tiểu sẽ làm gì. Dù sao cô ấy nói chuyện là mời tam quan của tôi. Nhớ lại vừa rồi Chu Hàm bị thương, tôi nhanh chóng chạy về căn hộ. Chu Hàm, tôi hét lê. Chỉ có quỷ oa từ trong căn hộ đi ra. Quỷ oa dựa vào xúc tu đi đến trước mặt tôi. Chị ơi, anh trai em bị thương rồi. Chị có thể giúp anh ấy không? Tôi đi theo quỷ oa đến một căn phòng khác. Khi tôi bước vào, chỉ thấy Chu Hàm nằm trên mặt đất hấp hối, cánh tay bị gãy. Tôi quay đầu nói với quỷ oa. Em đi mang kim chỉ đến đây. Quỷ oa nhanh chóng mang đến cho tôi. Tôi liền khâu vết thương lại cho Chu Hàm. Miệng vết thương rất lớn. Tay tôi bị dính máu tươi. Nhưng tôi vẫn cố gắng khâu lại. Phong cách của khu bình luận bắt đầu thay đổi. Tại sao tôi cảm thấy có hơi cảm động? Ôi trời ơi, tôi điên rồi quá. Vân Tiểu Tiểu đính thật sự. Mất rất nhiều công sức, tôi mới khâu vết thương lại cho Chu Hàm. Liền đi ra ngoài nói đi tìm chút nước cho Chu Hàm uống. Tôi xuống dưới nhà lấy nước, thấy một bà già ngồi ở bên cạnh máy rót nước. Ngũ quan của bà lão này hơi kỳ lạ, kết hợp lại như một con cá. Hơn nữa trên người còn có những vết trong mắt bao phủ. Đó chỉ là một bà lão rất gầy. Tôi nhìn bà ấy một cái, tự mình lấy nước. Khu bình luận lại phấn khích. Bà lão cá chớt đến rồi. Viên Tiểu Tiểu, sao một chút phản ứng mà cô cũng không có vậy? Đây là định dâng mạng cho bà lão à? Bà lão, nhanh. Dạ Vân Tiểu Tiểu sợ tôi lấy nước đi. Xong, bà lão cuối cùng cũng ngẩng đầu lên. Cô gái, tôi có thể đến nhà cô ngồi một chút không? Bà ấy gãi mặt, một mảng da lớn rơi xuống. Tôi thầm nghĩ trong lòng, bà lão này tội nghiệp quá. Quần áo rách rưới, gây đến rợn người. Vừa nhìn là biết ở nhà không được ăn ngon. Chắc là bị gia đình ngược đãi. Nghĩ đến đây tôi gật đầu. Được ạ, bà đi theo cháu nhé.
Bà ơi, bà có muốn cháu đỡ bà đi không? Bà lão nhìn tôi. Được, cháu không sợ tôi à? Sao ai cũng hỏi tôi có sợ không? Tôi thực sự muốn nói một câu, tôi thực sự không sợ. Các người có đáng sợ như vậy không? Tôi đưa bà lão về nhà. Quỳ ơi nhìn thấy bà lão thì rất ngạc nhiên. Chị, sao chị lại đưa bà về rồi? Đây là bà của em à? Bà là bà của tất cả mọi người. Được rồi, bà ngồi xuống chút đi. Cháu vào phòng chăm sóc cho anh trai của em ấy. Tôi mang nước đi vào phòng. Thấy Chu Hàm đã tỉnh rồi, tôi vui vẻ nói. Chu Hàm, anh tỉnh rồi. Chu Hàm nhìn thẳng vào tôi. Là cô khâu vết thương lại cho tôi à? Phải, nếu không khâu lại, nó sẽ tiếp tục chảy máu. Tôi tự lành được. Như vậy không được, cho dù bản thân có thể tự lành thì cũng phải chăm sóc. NPC có thể không phải là người, nhưng cũng nên chăm sóc thật tốt. Dù sao Chu Hàm cũng là bởi vì tôi nên mới bị Chu Hàm nhìn tôi. Hiếm khi hắn không trả lời, tôi nhìn vành tai của hắn, hình như hơi đỏ. Đúng rồi, bà của anh đến rồi. Bà tôi? Đó không phải là bà của anh sao? Bà anh gầy như vậy. Anh bình thường có phải là không chăm sóc tốt cho người ta không? Cô nói vậy thì là vậy đi. Bà lão lúc này cũng đi vào phòng. Cô gái nhỏ, tôi đến giúp cháu. Nói là giúp tôi. Bà lão rõ ràng đã đi vòng quanh phía sau lưng tôi, há miệng lớn muốn cắn tôi một cái. Tôi đột ngột xoay người lại. Bà ơi, để cháu nấu cơm cho bà. Cháu nấu cơm rất ngon. Bà xem, bà gầy như vậy, phải bổ sung thật tốt. Hành động của bà lão hơi ngừng, động tác cắn tôi lại bị câu nói này ngăn lại. Bà ấy có chút không biết đáp lại như thế nào. Được. Khu bình luận lại phát điên. Vân Tiểu Tiểu, cô không biết bà ta vừa mới muốn ăn cô sao? Vân Tiểu Tiểu, cô là ngu thật hay là giả ngu vậy? Đừng mắng nữa, hãy xem biểu hiện tiếp theo của cô ta đi. Tôi bảo Chu Hàm mua nguyên liệu cho tôi, chuẩn bị vào bếp nấu cơm cho mọi người. Tôi quay sang nấu ăn, chỉ còn lại Quỷ Òa, bà lão, còn có Chu Hàm đứng một chỗ. Bà đến làm gì? Đương nhiên là đến dọa cô ta, làm cô ta nhanh chóng bị loại. Nhiệm vụ của chúng ta không phải là như vậy sao? Những người chơi này không qua cửa được. Lát nữa ăn cơm, xem tôi làm thế nào. Chẳng bao lâu sau, tôi đã nấu xong sườn heo kho, xúc cá. Ba người Chu Hàm nhìn chằm chằm, bà lão gắp một đũa thức ăn lê, nhưng món ăn này chui ra khỏi mắt bà lão. Thật khó ăn, thật khó ăn. Người chơi chót tiệt, tao sẽ rớt mày. Tôi trực tiếp đặt đũa xuống, ba người nhìn chằm chằm tôi dùng tay áo lau lau mắt cho bà lão. Lão nhân gia, là cháu nấu đồ ăn không ngon sao? Lần sau cháu sẽ cải thiện. Tôi nhìn bà lão, đồ ăn tôi nấu có khó ăn như vậy không? Dọa bà lão khóc thành như vậy luôn rồi. Bà lão sửng sốt, sự lịch sự của tôi khiến bà lão không nói nên lời. Hey si, được rồi. Thực ra cũng không khó ăn đến như vậy. Tôi đã nói rồi, không khó ăn chút nào. Chu Hàm, anh thấy sao? Thật sự không khó ăn đâu. Quỷ Òa gõ bát cơm muốn ăn thức à? Khu bình luận đã tê liệt. Mạch não của Vân Tiểu Tiểu thật sự không cùng tần số với tôi mà. Sau bữa tối, bà lão nói với bà Si. Thôi được rồi, tôi không dọa cô ta sợ được. Tôi thừa nhận tôi cũng có chút thích cô ta. Tối nay bà có muốn ngủ cùng cháu không? Tôi bỗng nhiên chạy ra, thân thiện hỏi. Được. Bà lão đáp lại, tôi đã trải qua một đêm vui vẻ. Nhưng ngày hôm sau, khi chúng tôi đến hội trường, thiếu 5 người. Cho nên đây chính là bị đào thải mà mắt kính nói sao. Ngày càng ít người sống sót. Giờ khắc này quản gia lại xuất hiện. Mời mọi người tự đi đến phòng số 15, tầng 17. Để chào đón cư dân, nhớ là tất cả mọi người. Không đi thì lập tức bị loại bỏ. Hắn nói xong rồi bỏ đi, mọi người ở đại sảnh lại bùng nổ. Đó cũng không phải là phòng của người cá sao? Đây cũng độ khó địa ngục rồi. Khu chung cư này tổng cộng có 15 con quái vật. Chỉ có thể tiêu diệt hoàn toàn tất cả quái vật trong chung cư, chúng ta mới có thể trốn thoát. Vân Tiểu Tiểu, xin hãy giúp chúng tôi. Quả nhiên nhân tính là ác độc nhất. Ngày hôm trước, rất nhiều người ở đây còn có ác ý sâu sắc với tôi. Bây giờ xuất hiện quy tắc đến thăm cư dân, tất cả đều thay đổi tính cách. Tôi không để ý đến những người này. Trở lại tầng 18, sau đó phát hiện bà lão đã mất tích. Thế là hỏi, ủa, bà đâu rồi? Bà đi rồi, trước khi đi còn có quà muốn tặng cho chị. Quà gì chứ? Tôi nhận lấy chiếc hộp mà Quỷ Á đưa tới, vừa mở ra xem là mấy cái của nhãn cầu đẫm máu. Khu bình luận lại bắt đầu loạn. Không phải là cô ta không biết bà lão kia là muốn dọa cô ta sao? Mê mông, chắc là không biết. Đôi mắt đẹp quá, tôi khen ngợi. Tôi thích nó, cảm ơn bà. Quỷ Á sửng sốt một chút rồi cười. À, chị ơi, có vẻ như chị thực sự thích, em rất thích chị. Chị cũng thích em mà. Chu Hàm đâu? Anh trai đang ngủ. Khi tôi đến phòng của bà Si, tôi thấy hắn đang nằm trên giường. Thành thật mà nói, tôi chưa bao giờ thấy có ai ở trong lòng tôi lâu như vậy. Tôi thực sự muốn thân thiết với hắn. Cho Hàm, em muốn nói với anh một chuyện. Có chuyện gì vậy? Tôi phải tìm đường thông quan rồi. Từ tầng 1 này đến tầng 17 này. Cô cứ như vậy mà nói với tôi à? Đúng vậy, bởi vì em thích anh. Đi ra ngoài nên báo cáo.
Tôi có thể thấy biểu tình của hắn hơi cứng lại. Nhưng một lúc sau hắn lên tiếng, được, để tôi tiễn cô. Tôi nhìn khuôn mặt đẹp trai của hắn, không nỡ chia xa. Trước khi đi, có thể hôn một cái không? Cái gì? Hắn sửng sốt nhưng thấy hắn không có vẻ phản kháng. Tôi kéo cổ áo của hắn ta qua, hôn một cái. Khu bình luận hoàn toàn sụp đổ. Không phải chứ? Sao cô ta dám? Sao cô ta lại dám? Wow, đây là gì thế này? Tôi và Chu Hàm chia tay, sau đó tự đi vào thang máy. Đến cửa thang máy, Chu Hàm bỗng nhiên nắm tay tôi, hét một cái điện thoại nắp gập vào tay tôi. Đây là điện thoại. Sau khi thông qua, cô có thể liên lạc với tôi. Wow, tuy đó là điện thoại nắp gập. Lâu rồi chưa thấy điện thoại như vậy. Tôi cầm lấy mở ra, trên đó chỉ có một số điện thoại, ghi chú là Sở Hàm. Khu bình luận chen vào, làm sao đây? Đột nhiên có chút bu. Wow, đây là định tình rồi sao? Này, các người nói xem Vân Tiểu Tiểu có chết không? Tạm biệt với Chu Hàm, tôi đến phòng 15. Phòng 15, có một người cá đang bơi trong bia. Chỉ là hắn ta thiếu một cánh tay, mắt trắng. Đôi cá còn có chút thối giữa. Điều đáng sợ nhất là những mảng lớn màu đỏ trên người hắn ta, trông giống như khối u, rất ghê tởm. Khu bình luận cũng bắt đầu ồn ào. Đây chính là vua người cá của chúng ta à? Hóa ra sau khi vua người cá bị thương, đã đến chung cư Hy Vọng. Vua của tôi, trước đây vinh quang biết bao. Sau khi vào phòng, mọi người thì thầm. Hóa ra là 200 năm trước, người cá thống trị vùng biển này. Họ mạnh mẽ và xinh đẹp, họ sinh sống ở một vùng biển nào đó không tranh chấp với thế gian. Nhưng con người tham lam đã phát hiện ra đuôi cá của chúng có thể làm thành những chiếc quạt đẹp. Hơn nữa cũng có thể lấy dầu cá từ cơ thể họ để sử dụng. Thế là nhân tộc và người cá sinh ra chiến tranh. Nhà vua dẫn quân lính của mình vào cuộc chiến tranh lớn với loài người. Sau đó nhà vua trở thành như thế này. Tôi nghe câu chuyện tuyệt đẹp này mà đau lòng. Nhìn cái đuôi cá màu xanh kia, thân thể trắng như tuyết, thật sự rất đẹp. Tất cả mọi người nhìn vua người cá trong nước, không dám tiến lê. Con người đến rồi. Vua bơi đến trước mặt tôi, hôm nay là ngày chết của ngươi. Tử Lộ, tôi lắc đầu. Vua, tên của ngài có phải là Đức Kinh không? Tôi biết ngài là vị vua vĩ đại và xinh đẹp. Xinh đẹp, ngươi xem bây giờ ta hiện tại còn xinh đẹp không? Sao không đẹp? Tôi đưa tay chạm vào đuôi cá của hắn ta. Tôi nhìn thấy cái đuôi này giống như nhìn thấy một biển lớn. Thật sự rất đẹp. Vua lạnh lùng nhìn biểu tình của tôi. Tôi thực sự nghĩ hắn ta rất đẹp. Tôi lau đuôi cho ngài có được không? Tôi vừa dọn dẹp phòng 18 ở tầng 18. Ngươi ở đó cũng rất hài lòng. Phòng 18, ngươi đã vào phòng 18. Ngươi còn sống sót ra ngoài. Tôi nghĩ mọi người đều rất hợp nhau. Hơn nữa mọi người đều có thể trở thành những người bạn tốt của nhau. Tôi vừa nói vừa ôm đuôi của vua cọ sát. Đuôi của ngài thật sự rất đẹp. Thế là tôi cầm lấy cọ vẽ, bổ sung màu sắc cho một số đuôi cá trong mắt tôi. Hy vọng đuôi cá của hắn ta sẽ trở nên đẹp hơn. Theo màu vẽ của tôi, đuôi của vua Nhân Ngư đã hoàn toàn thay đổi. Đuôi vừa thay đổi một chút, vị vua Nhân Ngư từng ghê tởm kia trở nên quyến rũ hơn nhiều. Vua người cá đứng nhìn cái đuôi. Khu bình luận ngạc ni, Vân Tiểu Tiểu thật sự là thiên tài trong bệnh tâm thần. Đúng vậy. Thật sự rất giỏi. Nhà vua nhìn tôi, đưa tay giữ cằm tôi. Lâu như vậy, cô là người đầu tiên nói tôi xinh đẹp. Một người khiến tôi trở nên xinh đẹp hơn. Nhà vua nhìn tôi, cuối cùng cũng rơi một giọt nước mắt. Cô đi đi, sau này ta sẽ không rớt cô. Nói xong câu này, hắn ta trực tiếp rớt một người chơi. Mọi người đều rời khỏi phòng. Sau đó ngày tháng trôi qua từng ngày. Quản gia tiếp tục cho chúng tôi đến thăm khách. Số người còn lại ngày càng ít đi. Rồi tôi đến phòng 14. Đó là một con thỏ màu đen. Thân dưới liên tục chảy máu, bị gãy một chân. Lại đến phòng 13. Giúp người nhặt rác dọn dẹp lại ngôi nhà nhỏ của mình. Đến phòng số 12 dạy đứa trẻ câm điếc nhận mặt chữ. Vào phòng 11. Tưởng tượng tương lai với người phụ nữ tâm thần bị mất ngủ. Khi tôi đến thăm từng phòng, cuối cùng người chơi chỉ còn lại một mình tôi. Khu bình luận ngạc nhiên. Tuyệt vời. Thật tuyệt vời, Vân Tiểu Tiểu. Vân Tiểu Tiểu cuối cùng cũng thông quan rồi. Nhưng chung cư Hy Vọng hình như vẫn còn lá bài ở. Nghĩa là sao? Chẳng lẽ vẫn còn? Ngoài ra còn có một vị bác sĩ, nhưng chưa ai nhìn thấy. Tôi cứ tưởng mình đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Kết quả, giọng nói máy móc quen thuộc lại vang lên. Vân Tiểu Tiểu, chúc mừng cô đã hoàn thành nhiệm vụ ghé thăm 15 phòng. Bây giờ, nếu cô có thể vượt qua vòng cuối cùng, vậy tên của cô sẽ được khắc trên cột mốc lịch sử của chung cư. Cái gì? Trong khi tôi đang nghi ngờ, không biết từ đâu có một bàn tay to đầy máu bỗng xuất ha, trực tiếp bắt được tôi, ném tôi xuống đất. Tôi rên lên một tiếng đau đớn, mở mắt ra. Trước mắt xuất hiện một bàn tay. Đó là bàn tay mảnh mai đeo nhẫn kim cương. Ngươi là ai? Tôi gian nan ôm lấy bàn tay đó, mong chờ là ngươi đến đón tôi về nhà phải không? Bàn tay to lớn bỗng nhấc cả người tôi lê, đặt vào lòng bàn tay khác của mình, còn chọc tôi một cái. Đột nhiên tôi nhìn thấy cái liềm lớn quen thuộc. Tôi mở mắt ra. Chu Hàm, mọi người đều sửng sốt. Bác sĩ xuất hiện ở sau lưng tôi, trong tay cầm liềm.
dùng sức kéo người tôi qua. Tôi được hắn bế công chúa, nhẹ nhàng thả xuống đất. Tay tôi vẫn còn quấn quanh cổ hắn. Chắc Vân Tiểu Tiểu đã thông quan rồi. Còn nghĩ chúng ta không cần phải làm khó cô ấy nữa. Cái gì? Bàn tay máu này lại là cha của hắn. Tôi không thể tin được. Trong đầu không thể không bắt đầu tưởng tượng, một tay làm sao có thể sinh con được. Bàn tay to lạnh lùng mở miệng. Con nói thông qua là thông qua sao? Cha vẫn phải kiểm tra thêm. Khu bình luận sôi sục. Rất phấn khích. Bác sĩ đây là vì Vân Tiểu Tiểu mà muốn trở mặt với cha của mình sao? Xin hỏi đây không phải là tình yêu thì là cái gì? Bàn tay đẫm máu nhìn tôi. Trần nhà của chung cư liên tục có những mảnh vụn và 11 măng chúng liên tục rơi xuống xung quanh tôi. Ngay dưới chân tôi nhàn nhạt nhìn cảnh này, không hề sợ chút nào. Tôi nhặt một cái lê, không đáng sợ chút nào. Không phải cháu càng thích mới đúng sao? Còn giơ một cánh tay lên trước mặt bàn tay to máu. Bàn tay đẫm máu khiếp sợ. Cô thật sự không sợ à? Không sợ đâu. Bác xem, cháu còn có thể vẽ bầu trời xanh và mây trắng lên trên nữa nè. Cũng có thể vẽ lấy màu vẽ nước, vẽ chiến tranh. Bàn tay đỏ bị sốc. Từ nhỏ cháu đã là ngoại lệ. Bởi vì cháu bị bệnh tâm thần bẩm sinh, mọi người đều khinh thường cháu. Nhưng khi cháu bước vào căn chung cư này, cháu đã tìm thấy đồng loại. Ở đây cháu rất vui vẻ. Cháu căn bản không thấy đáng sợ chút nào. Bởi vì bên ngoài cháu là người ngoài hành tinh. Nhưng ở đây, cháu không hề bị như vậy. Phòng livestream bỗng nhiên lóe lên mấy hình ảnh. Đó là những gì tôi đã trải qua từ khi còn nhỏ. Tôi từ khi còn không nhỏ đã chơi với tôi. Vì vậy, tôi luôn thích trốn trong một góc. Ngay cả khi tôi đang ở trong lớp, tôi cũng hy vọng giáo viên không để ý đến tôi. Tôi ước gì mình nhỏ bé, nhỏ như một hạt bụi. Bệnh tâm thần đó thực sự xảy ra sau khi mẹ tôi mất. Cha tôi từ sớm đã tìm phụ nữ bên ngoài. Trong một lần tôi cãi nhau với mẹ tôi, bố tôi đẩy mẹ tôi rơi xuống lầu, mẹ tôi chết rồi. Bà ấy chết trong bông tuyết nhưng lại cười rất vui vẻ. Kể từ đó, bệnh tâm thần của tôi trở nên tồi tệ hơn. Tôi xem mọi thứ xấu xí đều là đẹp. Mỗi khi nhớ lại cảnh tượng khi mẹ chết, trông thật đẹp làm sao. Có lẽ mẹ đã được giải thoát. Lúc này khu bình luận lại im lặng một cách kỳ lạ. Tôi xem đến khóc rồi. Mỗi một người đều nên được thế giới này yêu thương. Này, vốn là phòng livestream kinh dị. Tại sao phong cách lại thay đổi rồi? Tất cả đều là vì Vân Tiểu Tiểu. Bác sĩ đột nhiên ôm lấy tôi. Cô không có bệnh. Hắn nhẹ nhàng vuốt ve mặt tôi. Bàn tay máu cũng thay đổi. Nó biến thành một ông chú tóc vàng đẹp trai. Mắt đeo gọng kính vàng. Vân Tiểu Tiểu chúc mừng cô đã thông quan thành công. Sau khi thông quan thì cháu sẽ đi đâu? Rời khỏi chung cư hy vọng. Kể từ đó trở nên nổi tiếng. Vậy cháu vẫn có thể gặp lại mọi người không? Bác sĩ, em thích anh. Vành tay Chu Hàm đỏ bừng. Tôi cũng thích em. Nếu có thể, em vẫn muốn ở lại đây với mọi người. Chị ơi, quỷ xuất hiện. Chị ơi, những gì chị nói là thật đúng không? Vậy chúng ta cùng đi ăn cơm nhé. Đột nhiên rất nhiều người xuất hiện trước mặt tôi. Có người cả phòng 15, con thỏ trong phòng 14, đứa trẻ khuyết tật, người phụ nữ tâm thờ. Họ đều đang đứng trước mặt tôi, cười với tôi. Đến đây, đi cùng với chúng tôi nào. Họ giang tay ra với tôi đi về phía họ. Vân Tiểu Tiểu, đừng đi. Vân Tiểu Tiểu, em thật sự muốn giống chúng tôi à? Trở thành một NPC như vậy, ở lại căn chung cư này mãi mãi sao? Tôi bỗng nhiên bừng tỉnh. Vân Tiểu Tiểu, trở về nhà đi. Rất vui được gặp em. Tôi sẽ nhớ em và những ngày tháng ở bên em. Bác sĩ rút lưỡi liềm ra. Chúc mừng em đã thông quan. Chu Hàm, tôi dùng sức ôm lấy cánh tay của hắn. Em không muốn đi. Em ở bên ngoài không hạnh phúc chút nào. Lúc này, em chỉ muốn ở bên anh thôi. Vân Tiểu Tiểu, cô thông quan thành công sẽ có phần thưởng. Ông chú tóc vàng bước đến, đầy gọng kính nói. Cô muốn gì? Tôi muốn Chu Hàm. Tôi muốn tất cả mọi người trong chung cư đều sẽ sống hạnh phúc cùng tôi. Khu bình luận chỉ còn lại tiếng khóc. Cuối cùng tôi cũng quen xem chương trình kinh dị này rồi. Đột nhiên có chút muốn khóc là chuyện gì vậy? Được, tôi đồng ý với cô. Tóc vàng nói. Vân Tiểu Tiểu, đây là phần thưởng của cô. Tôi đột nhiên cảm thấy đau đầu. Một ánh sáng trắng lóe lên. Vừa mở mắt ra, tôi thức dậy ở trên giường của mình. Tôi ngồi trên giường nhìn bàn tay của mình. Trong tay không có gì cả. Ở đây vẫn là cách trang trí của chung cư hy vọng. Tôi xuống giường, đi xung quanh xem. Bỗng nhiên nghe thấy một tiếng gọi ở phía sau. Vân Tiểu Tiểu. Đồng thời, thông báo phòng livestream kính gửi các vị khán giả thân mến. Phòng livestream của Tổng Giám đốc Kim đã đóng cửa. Còn tôi thì đứng ở giữa phòng. Rõ ràng là không biết chuyện gì đã xảy ra. Mà quay đầu lại thấy Chu Hàm đứng ở phía sau tôi. Chu Hàm sạch sẽ và đẹp trai. Tôi chạy tới và ôm lấy hắn. Chu Hàm, chúng ta hiện tại đang ở đâu vậy? Trong chung cư hy vọng. Sau này, nó không còn là phó bản của phòng livestream nữa. Chung cư hy vọng trở về với thực tế. Mọi người đều trở nên bình thường, sống một cuộc sống hạnh phúc.